Chào tất cả các bạn. Ở bài học trước thì chúng ta đã tìm hiểu phép bản chất phép nhân chính là việc phép cộng và phép dịch bích. Để thực hiện phép nhân thì chúng ta có thể thực hiện phép cộng sau đó dịch bích để thay thế cho phép nhân. Điều này tiết kiệm được rất nhiều resource trong design FPGA thực tế. Từ việc thấu hiểu rõ bản chất của phép nhân này, chúng ta đến với bộ nhân quadratic tree của hai số 4 bit. Bộ nhân quadratic tree của hai số 4 bit, các bạn có thể thấy là mình sẽ biểu diễn dưới dạng những bộ cộng full adder, head adder và những cộng AND. Lý do vì sao có thể biểu diễn được phép nhân hai số 4 bit ở những dạng cộng này thì mình đã nói ở những slide trên. Đó là bản chất của phép nhân, đó là phép cộng, có nghĩa là full adder hay là head adder và phép dịch bích. Đó là lý do tại sao chúng ta có thể biểu diễn được việc nhân hai số 4 bit ở dạng các bộ cộng toàn phần và các bộ cộng bán phần như ở hình 4.6. Ở hình 4.6, input vào sẽ là các tổng số A3, A2, A1, A0 nhân với 4 bit là số B gồm B3, B2, B1, B0, và kết quả đầu ra sẽ là một số 8 bit từ B phở 0 cho đến là B7. Tiếp theo, cần chuyển hình vẽ từ module này sang code Verilog. Để có thể chuyển sang được code Verilog từ hình 4.6 này, mình chia làm hai phần. Phần thứ nhất là phần hình vuông màu đỏ, và phần thứ hai là hai hình chữ nhật màu nâu. Chúng ta sẽ lần lượt thực hiện code Verilog của từng phần màu nâu và phần màu đỏ. Sau đó ghép hai khối lại với nhau thì sẽ được một bộ nhân 4 bit hoàn chỉnh theo phương pháp quadratic tree. Và đây chính là logic Verilog của hai phần mình đã nói ở phía trên, phần màu đỏ và phần màu nâu. Chúng ta có thể thấy phần màu nâu là việc thực hiện các cộng AND, trong khi đó phần màu đỏ là việc thực hiện các bộ cộng bán phần và bộ cộng toàn phần. Một lần nữa xin nhắc lại, đây là lối code theo kiểu behavior model. Chúng ta dùng trực tiếp những cổng AND, OR, SOR, NOT, full adder, head adder. Những primitive này được cung cấp sẵn trong code Verilog, trong ngôn ngữ Verilog hoặc system Verilog. Chúng ta chỉ việc gọi ra và sau đó sử dụng. Cuối cùng chúng ta có một module array for gồm 3 biến đầu vào là input là xy và đầu ra là z. Kết quả của hai phép nhân hai số 4 bit, đó là hai số x và y, sẽ trả ra đầu ra là một số 8 bit là số z. Vì thế chúng ta có một module array for minh họa điều này. Lý giải vì sao có thể code được những dòng code thế này thì chúng ta quay lại cái hình 4.6. Code Verilog chỉ đơn giản là thực hiện đúng theo hình vẽ 4.6 để có thể thực hiện được phép nhân hai số 4 bit theo phương pháp quadratic tree. Sau khi thực hiện được phương pháp quadratic tree hai số 4 bit, chúng ta sẽ đến với yêu cầu của đề bài, đó là nhân hai số 8 bit lại với nhau. Để thực hiện nhân hai số 8 bit, bản chất của việc nhân hai số 8 bit chính là việc nhân các số 4 bit lại với nhau. Như chúng ta có thể thấy, đầu tiên chúng ta lấy B3, B2, B1, B0 nhân với A3, A2, A1, A0. Rồi sau đó lấy B3, B2, B1, B0 nhân với A7, A6, A5, A4. Tương tự như vậy, sau khi lần lượt thực hiện 4 phép nhân thì chúng ta sẽ thực hiện một phép dịch bích, thì nó sẽ cho ra kết quả là một số 8 bit. Đó là lý do tại sao chúng ta có được giảng đồ cùng một bộ nhân 8 bit như hình ở phía bên dưới. Để trả ra kết quả là số 8 bit, chúng ta sử dụng 4 bộ nhân quadratic tree hai số 4 bit nhân với nhau cộng với 3 bộ cộng.
một bầu cộng 8 bit và hai bầu cộng 12 bit. Chúng ta có code Verilog của một bộ cộng 8 bit ở bên phía tay trái và code của một bộ cộng 12 bit ở bên phía tay phải. Cuối cùng lắp ghép các thành phần này lại với nhau, gồm 4 bộ nhân theo phương pháp Wallet Tree nhân hai số 4 bit lại với nhau, cộng với 3 bộ cộng. Chúng ta sẽ có một bộ nhân 8 bit hoàn chỉnh. Đây là yêu cầu của đề bài đã đặt ra. Một lần nữa xin nhấn mạnh về mục đích thực hiện việc một bộ nhân 8 bit. Chúng ta có thể rõ ràng chúng ta có thể nhân hai số 4 bit một cách trực tiếp với nhau, nhưng làm như thế thì sẽ tốn rất nhiều resource, và phương pháp Wallet Tree cho ta một cách giải quyết hiệu quả để giải quyết được vấn đề resource. Logic ở phương pháp Wallet Tree sẽ tương đối dài dòng hơn so với cách code bình thường không dùng phương pháp Wallet Tree, nhưng về mặt resource và về mặt power thì hiệu quả hơn hẳn. Đây là bản đồ mô phỏng dạng sống. Chúng ta có thấy được là kết quả ra đúng như mong đợi. Chẳng hạn như chúng ta có x bằng 32 và y bằng 10 thì kết quả trả ra sẽ là 3.20. X bằng 100 và y bằng 100 thì kết quả trả ra sẽ là 1. Cuối cùng cảm ơn các bạn đã theo dõi video này và hẹn gặp lại các bạn vào